Dạ vâng, em Tuyền lớp trưởng xin chào quý anh chị và các bạn ạ. Thì hôm nay cửa hàng em lại ở Hữu Duyên. Đó, vừa mua được em Ford Everest nữa anh chị ạ. Và trước khi vào con xe này thì em cũng xin nhấn mạnh lại một lần nữa, bên em có nhận trao đổi bù trừ tất cả các loại xe ô tô cũ từ 4 đến 7 chỗ. Đó, cho nên là anh chị đang có nhu cầu lên đời xe hoặc là biết anh chị em, cô dì, bạn bè bán xe, nhớ ưu tiên sang cho em anh chị nhé. Và bên em sẽ cho một đội ngũ nhân viên đi đến tận nơi xem xe, cũng như thẩm định xe, đó, đưa ra một mức giá là tốt nhất có thể cho anh chị ạ. Đó, và em mong anh chị có xe nhớ ưu tiên sang cho em anh chị ạ. Đó, và tiếp tục với con xe này. Con xe này của em là con xe Ford Everest sản xuất năm 2019, máy dầu và một cầu anh chị nhé. Đó, con xe này được mang khối ngoại thất thì màu đỏ đô, cực kỳ đẹp, cực kỳ sang trọng rồi. Còn nội thất của nó thì màu đen nguyên bản. Đó. Và những dòng xe này của bên em thì sẽ cam kết cho anh chị là xe không lỗi anh chị nhé. Xe không lỗi cũng như không đâm va, không ngập nước. Đó, và một mẫu xe này em bán ra sẽ bao hồ sơ cũng như bao vận chuyển toàn quốc cho anh chị, nên anh chị yên tâm anh chị ạ. Đó, anh chị xem đây. Đó, tất cả là bên trong xe là nguyên zin nguyên bản và mọi thứ đều hoạt động bình thường hết anh chị nhé. Đó, hàng ghế sau của nó đây anh chị ạ, hàng ghế sau. Đó, hàng ghế sau cực kỳ là rộng rồi. Mẫu xe này là mẫu xe 7 chỗ anh chị ạ. Đó, 7 chỗ gầm cao. Đó, phù hợp cho những anh chị nào mà chạy gia đình này. Đó, đi công trường thì quá là ok rồi. Đó, phần con xe này nó có cả đá cốp đây anh chị ạ. Đấy, phần đá cốp đây anh chị. Đấy, có cả đá cốp anh chị nhé. Đó, cốp thì cái dòng này thì nó cốp nó không được rộng lắm anh chị ạ. Đó, mình mà thích cốp rộng hoặc là đi ít người ấy, thì mình có thể là gập ghế xuống đây. Đó, gập ghế một chạm thôi anh chị nhé. Đó, phần này mình để đồ khá được nhiều anh chị ạ. Đó, và hiện tại em đang bán con xe này ra mức giá chỉ có hơn 8 đồng thôi anh chị ạ, hơn 8 đồng và cụ thể là 8 đồng mốt. Đó, cho nên là anh chị nào đang quan tâm thì có thể là inbox sang cho em anh chị ạ. Và hiện tại xe đang ở cơ sở 2 thành phố Hồ Chí Minh. Đó, anh chị nào quan tâm thì có thể đến trực tiếp cửa hàng em xem xe cũng như là trải nghiệm xe anh chị nhé. Vâng, xin chào, hẹn gặp lại anh chị.